Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình hướng dẫn các bạn nâng cấp ổ cứng của chiếc laptop Dell 5530 nha. Đầu tiên thì mình sẽ tháo pin ra trước. Tiếp sau đó mình sẽ tháo hai con ốc hai bên đây nha các bạn. Đối với chiếc laptop này thì việc tháo lắp ổ cứng hoặc RAM rất là dễ dàng. Đây mình sẽ tháo hai con ốc này ra. Tiếp sau đó mình sẽ đẩy nhẹ cái nắp này lên phía trên và đã tháo được phần phía sau. Đây nó sẽ ra cái ổ cứng như thế này các bạn. Và mình tiến hành mình tháo ổ cứng HDD ra nha. Mình sẽ đẩy nhẹ lên về phía trước. Ở đây mình sử dụng ổ cứng SSD 120GB của Kingspace nha các bạn. Và mình tiến hành lắp SSD vào máy nha các bạn. Và mình sẽ đậy cái nắp này lại. Thao tác thì ngược lại như ban đầu nha các bạn. Mình sẽ gắn ốc vào nha. Tiến hành lắp pin vào nha các bạn. Công việc tháo lắp đã xong. Và bây giờ mình sẽ tiến hành mở máy và cài pin cho ổ cứng mới nha các bạn. Và bây giờ mình sẽ tiến hành mở máy lên và cài pin cho máy nha các bạn. Ở đây mình sẽ cài pin 10 UEFI nha. Về phần rod pin và cài pin mình đã có những video về hướng dẫn, mình sẽ không đi sâu vào phần này nha các bạn.
Và bây giờ mình sẽ reset máy để vào Windows nha các bạn. Khởi động rất là nhanh. Và như vậy mình vừa hướng dẫn các bạn thay ổ cứng và cài Win cho máy E5530. Về hiệu năng của SSD thì các bạn cứ yên tâm. Máy nào đã nâng cấp từ HDD lên SSD thì chạy rất là mượt, nhanh và không bị giật lắc. Hẹn các bạn ở những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.